Nhìn em rất đẹp, em dốc bước lự hành. Em đẹp em quyến rũ, ta tay buồn trắng tay. Đời ta đời lữ khách, chân ngọc bước ngàn phương, tìm hương về sa mạc vui sâu bao liên phương. Đây là bầu rượu đắng để rượu tuổi thơ thề vào lúc sao hôm mọc sao mai rụng lễ thế. Em ơi đời vạn này